Đây, cái ranh đây, tiền trải dài 73 mét, nguyên miếng đất trống. Đây mặt tiền nha. Đây mặt tiền đường 6 mét. Trải đá mi rồi. View núi.